19 năm từ khi con sinh ra, 19 năm mẹ vất vả nhọc nhằn, ngậm nước mắt giấu mồ hôi trong già, lo cho con từng manh áo, miếng ăn. Đó là thi phẩm 19 năm của tác giả Bùi Trung Hiếu, qua phần trình bày của nghệ sĩ Ngọc Sa. Mười chín năm từ khi con sinh ra, mười chín năm mẹ vất vả nhọc nhằn, ngậm nước mắt dấu mồ hôi trong dạ, lo cho con từng mảnh áo miếng. Mười chín năm lạc lòng giữa gió trăng, con mạnh mẽ và kiên cường đến lạ. Ở hậu phương luôn có mẹ có ba, dồn yêu thương dành cho con tất cả. Mười chín năm giữa dòng đời rộn rã không đồng hành, và ở với người cha, con vẫn luôn mỉm cười với tất cả, xem cuộc đời như là những nụ hoa. Mười chín năm đã mười chín năm qua, dòng thời gian thầm lặng mà hối hả, con sao khác với bạn bè đến lạ, tiếng đầu lòng không phải tiếng ba ba.